chờ. Đi ơi, lấy ở bát nào ấy hả con? Lấy ở bát đi. À, đấy ở rổ ấy, đấy ở rổ tạm mà rổ nào đấy để bê ra cho mẹ đã. Thì bán đến mấy giờ đấy? Bán đến 4 giờ. Yeah. Từ 6 giờ sáng đến 4 giờ chiều. Ơi. Đây bê bát này ra cho mẹ đây. Đây còn ghế ở chỗ Còn. này không ạ? Cứ còn từ từ đã. Đây cái này. Không quay thì làm tí nhá. Quay. Đây. Dung thằng này không bắt đầu đúng. Thằng này không bắt đầu. Nó không ăn thì nó vẫn cứ phải ăn một. Không ăn không ăn. Lại đi chờ bà nào. Đưa mẹ cho bà luôn. Hẹn nhau mùng 6 mùng 2 đấy. Đúng đấy, hẹn hò mùng 6, đúng mùng 6 luôn, lên đây 7:30. Lên đây 6. Hôm nay thì mới mở hàng. Hôm nay mở hàng rồi. Yeah. Nhau từ trong Tết. Thế mà bán từ mấy hôm trước là đông khách lắm. Không đây. Ơi. Đấy, con bê vào đây cho chú. Bát này bao nhiêu đây chị? Đúng, bát này 35. Chú ngồi trong cùng ấy. Cái gì nhỉ? Gái ơi. Đây. Được không? Nước canh sôi như này là được cái gì? Nước canh sôi như này là được cái gì? Sôi sùng sục luôn. Đúng rồi, làm cái này nước canh nó phải sôi. Con bàn. Được, chờ tí chị kê bàn. Ăn thêm miếng giò bao nhiêu? Đó, 40. 35, 40, 45. Thêm giò 5.000. Đúng rồi. Của cô đây. Bát này có nạc hay không nạc đấy? Đây xong đây có bản. Con cá Con ơi, dọn bàn này, bàn này đi con. Dọn bàn đây này. 201 ạ. 201. 4, 5, 6. Đấy, con cứ bỏ gọn bát vào cho khách ngồi bên đấy đã. Em ơi, ngồi ở bên nhà của chị với. 201 ạ. Cảm ơn. Chị đến. Vứt luôn. Thừa ấy khiếu chị nhận nhá. Đấy, vào trong nhà của chị với. Cái bát trộn này. Đây, bát trộn Bát đây. trộn là cho thêm tí mỡ đúng không? Tí dầu. Để ăn trộn đến, ăn trộn dễ ăn đấy. Ở con em có ai ăn trộn không? Đầy đủ hay cái gì đấy? Không ăn cá, không ăn rau cần. Rau có giá không nhá? Hả? 3 miếng nước, 3 miếng nước rồi chú. Thật dâu đấy hả?
Ôi rồi. Hết luôn á hả? Ăn nhanh mày ơi. Rốt rồi đấy, rồi đấy. Rồi đi cắt rau thì bỏ ra ngoài thì chín mẹ cả. Rồi bánh đa đấy, bốn cái cá. Mười nhá.